đề xuất xây đường băng thứ hai sân bay Long Thành, không chờ đến giai đoạn 2. Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV đề xuất xây đường băng thứ hai và sang nền khu vực nhà ga hành khách T3 sân bay Long Thành thay vì chờ đến giai đoạn 2. Đó là nội dung tờ trình thẩm định báo cáo nghiên cứu tiền khả thi dự án xây dựng đường băng thứ hai và sang nền khu vực nhà ga hành khách T3 sân bay Long Thành. Theo ACV, dự án xây dựng sân bay Long Thành giai đoạn 1 đang được triển khai, dự kiến khai thác vào năm 2026 với quy mô một đường băng, một nhà ga hành khách và các công trình phụ trợ đáp ứng công suất 25 triệu khách và 1,2 triệu tấn hàng hóa trên năm. Công suất sân bay Long Thành giai đoạn 1 tương tự các sân bay Nội Bài, Đà Nẵng, Tân Sơn Nhất. Tuy nhiên, các sân bay này có thêm đường băng thứ hai để tránh toàn bộ sân bay bị ảnh hưởng, đóng cửa khi xảy ra sự cố máy bay, bảo trì hoặc sửa chữa đường băng, xử lý sự cố thiên tai. ACV nhận định việc xây dựng đường băng thứ hai sân bay Long Thành là hết sức cần thiết nhằm đáp ứng yêu cầu, hiệu quả khai thác các công trình đầu tư trong giai đoạn 1 và đảm bảo an toàn trong khai thác, kết hợp hoạt động quân sự khi có nhu cầu. Việc xây đường băng thứ hai trong thời điểm này có nhiều thuận lợi như tận dụng được các cơ sở hạ tầng đang thi công giai đoạn 1 và không ảnh hưởng đến hoạt động khi khai thác sân bay Long Thành giai đoạn 1. Theo đề xuất của ACV, đường băng thứ hai sẽ được xây song song với đường băng hiện tại với chiều dài 4.000 m, đồng thời xây dựng hệ thống đường lăn, đèn tín hiệu với sơ bộ tổng mức đầu tư khoảng 3.455 tỷ đồng. Nguồn vốn sẽ do ACV huy động. Khu vực xây đường băng thứ hai nằm trong phạm vi đất 1.810 ha của dự án sân bay Long Thành giai đoạn 1 đã được giải phóng mặt bằng, đã hoàn thành sang nền. Việc nghiên cứu triển khai phương án sang nền khu vực nhà ga hành khách T3, ACV nhận định cũng rất cần thiết. Bởi tính chất đất đỏ, bụi sét mịn của khu vực Long Thành khi thi công đường băng thứ hai và sang nền nhà ga hành khách T3 lúc sân bay đã hoạt động sẽ phát tán bụi đỏ, ảnh hưởng môi trường và hoạt động khai thác. ACV đề xuất thực hiện dự án sang nền khu vực nhà ga hành khách T3 có diện tích khoảng 181 ha với tổng mức đầu tư khoảng 1.956 tỷ đồng. Nguồn vốn từ đầu tư công. Khu vực sang nền nhà ga T3 được thực hiện tại khu đất giai đoạn sau của dự án sân bay Long Thành với diện tích 181 ha đang được Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai quản lý sau khi giải phóng mặt bằng. Khối lượng đất đào thừa khi sang nền khoảng 20 triệu mét khối sẽ được đưa ra khu đất dự trữ đắp nền của giai đoạn sau. ACV cho biết nếu dự án đường băng thứ hai sân bay Long Thành được thông qua và tổ chức thi công từ quý 2 năm 2025 đến hết quý 4 năm 2026 và khai thác từ đầu năm 2027. Trong đó đường băng thứ nhất phục vụ chủ yếu máy bay cất cánh, đường băng thứ hai chủ yếu phục vụ máy bay hạ cánh.